Tiếp tục thành công trên con đường đã chọn, và ngày hôm nay vô cùng tự hào để giới thiệu đến tất cả mọi người một cái con máy chạy sủi oxy, không tốn xăng, không tốn điện. Đó chỉ cần là đầu tư ban đầu rất là thấp, không hệ thống này nọ, chỉ cần 2 đến 3 tấm pin năng lượng mặt trời. Đó thấy không? Gắn 2 tấm pin năng lượng gì đây, nó thu nắng chuyển thành điện, đưa xuống cho cái con máy này là máy nó sẽ chạy, nắng mạnh chạy mạnh, nắng yếu chạy yếu. Như vậy đó thì mình sẽ để cái máy ngoài đồng kẹp vô tấm pin đó, chạy từ sáng tới chiều không tốn tiền điện. Nếu buổi tối á, mình muốn không đầu tư những cái hệ bình ắc quy cho nó tốn tiền á, mình chỉ cần vài trăm ngàn đồng để mua cái bộ chuyển nguồn, nó sẽ chuyển từ điện 220 xuống dưới cái điện DC này cho mình xài. Nó sẽ đảm bảo được là cái yếu tố tiết kiệm điện hơn, và quan trọng nhất là an toàn về điện cho cái người chăn nuôi của mình hơn.